Hi, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã đến với kênh của Châu. Trong video này thì Châu xin chia sẻ với các bạn cách thực hiện một chiếc áo crop top dây chéo rất là xinh này. Đặc biệt là rất phù hợp với mùa hè sắp tới, cũng là mùa đi biển nha. Bây giờ thì chúng ta cùng nhau thực hiện nhé. Về cách tính số đo cho áo thì sẽ tùy vào len sợi mà bạn sử dụng. Bạn nên móc một đoạn bính tầm 10cm với cái len sợi bạn sử dụng á, và lên từ 5 đến 10 hàng để xem được cái kích cỡ của cái miếng len mà bạn móc thử, để từ đó có thể tính ra được cái số mũi móc xích mà các bạn khởi tạo ban đầu. Với chiếc áo này thì mình dựa vào cái số đo vòng 1 để thực hiện, và mình có để số đo chi tiết hơn ở dưới phần mô tả, các bạn tham khảo nha. Về nguyên liệu để móc chiếc áo này thì Châu sẽ sử dụng len sợi da Âu. Sợi của len này thì khá là to nên lên thành phẩm cũng rất là nhanh. Các bạn xem ở trên bìa thì sử dụng kim móc sẽ là 4.5, còn Châu sẽ sử dụng kim móc 4.0 để thực hiện chiếc áo này nha. Ngoài ra thì mình sẽ chuẩn bị thêm kim đánh dấu, kim khâu và kéo. Bây giờ mình sẽ bắt đầu thực hiện cái phần thân áo. Mình sẽ tạo một mũi gút và khởi tạo dây bính với 118 mũi móc xích. Tương đương với size S, số đo vòng 1 sẽ từ 76 đến 80 nha các bạn. Đây là sau khi mình khởi tạo xong 118 mũi móc xích thì mình sẽ đánh dấu vào cái xích thứ 118 này nha các bạn. Từ đây thì mình bắt đầu lên hàng số 1. Mình sẽ lên 2 mũi móc xích. Và ngay cái vị trí mình đánh dấu xích này nè các bạn, tức là chung cái vị trí mà mình lên 2 mũi móc xích đó, thì mình sẽ thực hiện một mũi kép đơn vào đây. Đây là mũi kép đơn đầu tiên của hàng số 1. Mình sẽ đánh dấu lại. Từ đây thì mỗi cái chân xích này mình sẽ thực hiện một kép đơn vào đây nha các bạn. Mình sẽ thực hiện lần lượt là mỗi chân xích là một kép đơn cho đến cuối hàng và dừng lại. Đến cuối hàng thì mình đã hoàn thành xong 118 mũi kép đơn. Bây giờ mình sẽ bắt đầu lên hàng số 2 nha. Mình cũng lên 2 mũi móc xích đầu hàng và mình quay lại để thực hiện. Ngay cái chân móc mà mình lên 2 mũi móc xích đầu hàng, mình sẽ thực hiện vào đây là một kép đơn. Đây được xem như là kép đơn đầu tiên của hàng số 2 và mình cũng đánh dấu lại. Ở hàng số 2 này thì mỗi chân móc mình sẽ thực hiện lần lượt là một mũi kép đơn. Và mình sẽ thực hiện mũi kép đơn cho đến cuối hàng nha các bạn.
Kép đơn cuối cùng là mình sẽ thực hiện vào cái vị trí đánh dấu ở đầu hàng số 1 đó. Bây giờ kết thúc hàng số 2, mình cũng có tổng cộng là 118 mũi kép đơn. Và từ hàng số 3 trở đi thì mình cũng lặp lại tương tự như là hàng số 2. Đầu hàng mình cũng lên 2 mũi móc xích và quay lại để thực hiện. Mỗi chân móc sẽ là một kép đơn và mỗi hàng sẽ có tổng cộng là 118 mũi kép đơn. Về số hàng của phần thân áo thì cũng tùy vào các bạn mong muốn là ngắn hoặc là dài. Trong video này thì mình sẽ thực hiện tổng cộng là 12 hàng kép đơn nha các bạn. Mình sẽ gặp lại các bạn sau khi thực hiện xong 12 hàng kép đơn. Đây là phần thân áo với 12 hàng kép đơn mà mình vừa thực hiện xong. Các bạn sẽ đếm lại nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bây giờ thì mình sẽ lên một xích và cắt sợi, giấu cái sợi thừa để hoàn thiện cái phần thân áo nha các bạn. Sau khi hoàn thiện xong cái phần thân áo thì bây giờ mình sẽ tiếp tục thực hiện công đoạn cuối cùng là dây áo. Dây áo ở đây thì mình sẽ thực hiện cái dây bính. Đầu tiên thì mình cũng tạo một mũi gút. Và mình sẽ thực hiện một cái đoạn dây bính dài tầm 145 cm, tương đương với 250 mũi móc xích nha các bạn. Đây là phần dây áo mà mình vừa thực hiện xong với 250 mũi móc xích. Mình tiếp tục dùng kim khâu để luồn cái dây áo này vào trong phần thân áo. Mình sẽ luồn kim vào cái phần giữa của cái dây áo này nè. Các bạn quan sát nha. Hai cái cạnh này sẽ liền với nhau. Sẽ đưa kim vào cái hàng kép đơn này, khoảng giữa này nè. Mình sẽ kéo cái dây áo qua. Tiếp tục đưa kim vào cái khoảng kép đơn. Mỗi cái hàng kép đơn là mình sẽ đưa kim qua.
Đây là mình vừa luồn cái phần dây áo vào cái cạnh của cái phần thân áo. Mình tiếp tục luồn cái phần dây vào cái cạnh còn lại nha. Đây là mình đã luồn cái phần dây áo vào hai cạnh của phần thân áo. Bây giờ thì mình sẽ căn chỉnh cho cái phần phía trên của cái dây áo này được đều với nhau nè các bạn. Mình sẽ rút cái phần thân áo như vậy nè, để tạo kiểu. Sau đó sẽ cột cái phần phía trên. Các bạn ơi, vậy là Châu đã hoàn thành xong chiếc áo crop top dây chéo này rồi. Chúc các bạn sẽ thành công với sản phẩm của các bạn nha. Trong lúc thực hiện, nếu mà có thắc mắc gì vui lòng bình luận ở bên dưới, Châu sẽ cố gắng trả lời nhanh nhất có thể. Và nếu các bạn thấy video này hữu ích, hãy chia sẻ đến những người bạn để có thể cùng nhau thực hiện nè. Và đừng quên đăng ký kênh để nhận được những thông báo mới nhất từ các video tiếp theo của Châu nhé. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn.